Hello các bạn. Bây giờ thì mình sẽ tiếp tục cái clip thứ ba, và mình sẽ ca cái bài đoạn tái bút. Bây giờ mình sẽ bật lên cái phần nhạc nhé. Nhạc đệm thì mình có một cái bài đệm của hai cái bé đó, nhỏ mà đánh rất là hay, thì mình dùng cái bài đệm, cái bài đánh hòa tấu của hai bé đó để làm cái nhạc nền cho cái bài ca này nhá. Ok, bây giờ mình để mình sẽ thêm lên cái nhạc nè. Cái bài này á tên là Phong Bảo nha, nếu các bạn có biết không, nhỏ mà đánh rất là hay. Vậy là hai bạn đang đánh bài đoạn tái bút đó, là sáng tác của Tiến Diệu Bằng Giang nha. Mình sẽ ca theo cái hòa tấu của hai em này ha. Đã xa rồi anh nhé, đừng đánh em cũng vui, đừng về bên chợ để mất tôi nơi đời. Em đi thật xa, quên hết chuyện ngày qua, ở đây dù mưa gió một mình tôi sẽ đi qua. Tôi đi tìm buồn qua, tìm em trong mắt tôi, lời nào hai đứa một đường và tìm quên kỷ niệm. Lên đây từ đêm không chỉ đầy đọa thêm tình nhân, tình nhân hơi thì suy giá năm kia. Tâm tay nào tôi vui,
OK, thì cái bài này nó cũng ngắn thôi. Bây giờ thì mình sẽ tạm dừng cái này ha. Mình sẽ có những cái clip khác về sau ha. OK, bye bye.